9 lợi ích của việc có vợ sớm mà không phải ai cũng biết, đặc biệt nhất đó là lợi ích số 9. 1. Vợ cung cấp vitamin A, lấy vợ rồi anh sẽ sáng mắt ra. 2. Vợ dạy cho anh sự lễ phép, đi đâu, làm gì, với ai, khi nào về, cụ thể mấy giờ, anh đều phải nói rõ lý do với vợ. 3. Vợ dạy cho ta sự rộng lượng, ra ngoài kiếm được bao nhiêu tiền đều phải mang về tặng vợ hết. 4. Vợ dạy cho ta tính kiên nhẫn, biết chờ vợ sửa soạn trang điểm. 5. Vợ dạy cho ta ăn nói linh hoạt, ngày bé xin tiền mẹ ăn sáng, mẹ thì cho ngay. Lấy vợ rồi, phải nghĩ đủ mọi cách mới xin được vợ 50 cành để đổ xăng, mà phải xin chính đồng tiền mồ hôi xương máu mình làm ra, cảm giác thật hạnh phúc, phải không anh em? 6. Vợ dạy cho ta sự công chính, ra đường cứ đi thẳng, cấm ngó ngang, liếc dọc. 7. Vợ dạy cho ta sự tế nhị, không bao giờ được phép chê bai dù cơm có khét và dù canh có mặn. 8. Vợ cho ta sức khỏe, không hút thuốc, không tụ tập la cà quán nhậu sau giờ làm. Và 9. Vợ dạy cho ta lao động công ích 1 tuần 3 lần, sức khỏe dẻo dai, không than mệt nhọc. Đúng hay rất đúng hả anh?